chí vô cùng tuyệt vời và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với một cái chuyện vô cùng thú vị và hấp dẫn bởi có rất nhiều anh siêu nhân xuất hiện trong chương trình hôm nay. Và xin được cảm ơn sự đồng hành của các quý vị huynh đặc biệt các cô đã cùng đồng hành rất quan trọng của chương ngày nay. Xin chào người thân của chương trình nghệ sĩ nhân dân Tống Toàn Thắng, chủ nhiệm chương trình nghệ sĩ nhân dân Trần Thanh Cường. Tất cả chúng ta đã sẵn sàng chưa? Một tràng có tay lớn để chương trình của chúng ta được bắt đầu nào. Yeah.